VietJack. Hỏi bài miễn phí, trả lời tức thì vào thư viện app, tải ngay app VietJack. Hello everyone and welcome to the Unit 4 of English 8, and in this lesson we're going to study a new topic, that is our customs and tradition. In this lesson we're going to get started with the topic. Chào mừng các em đến với Unit 4 của tiếng Anh 8. Trong Unit 4 này chúng mình sẽ cùng học chủ đề mới. Chủ đề có tựa đề là Our Custom and Tradition, đó là những phong tục và những truyền thống của chúng ta. Và trong bài học ngày hôm nay các em sẽ cùng khởi động với Unit này nhé. So you can see that is the task 1. You're going to listen to the conversation between teachers and some students, and then you're going to repeat. Trong nhiệm vụ đầu tiên này, các em sẽ cùng lắng nghe một bài hội thoại giữa giáo viên và các bạn học sinh. Sau đó chúng mình sẽ cùng nhắc lại để tập đọc bài này nhé. Listen carefully and repeat. Cô mời các em cùng lắng nghe thật kỹ và nhắc lại nào. Teacher says, today we are going to learn about custom and tradition. Do you think they are the same? Cô giáo nói, ngày hôm nay chúng ta sẽ dự định học về truyền thống và các phong tục. Theo các em nghĩ thì phong tục và truyền thống có là giống nhau không? Me say, I think they're different, but it's hard to explain how. Em nghĩ rằng chúng khác nhau, nhưng thật khó để giải thích khác nhau như thế nào. Nick say, in my opinion, a custom is something that has been an accepted way of doing things. Và bạn Nick trả lời rằng, theo ý kiến của em thì phong tục là một cái gì đó là đã được như là một cách thức được mọi người chấp nhận khi mình làm một điều gì đó. And a tradition is something we do that is special and it passed down through the generation. Trong khi đó thì truyền thống là cái gì mà những cái việc mà chúng ta làm thường là nó phải rất là đặc biệt và được truyền qua các thế hệ. Teacher say, yes, spot on. Give me an example of a custom. Ồ, đúng rồi, em có thể đưa cho cô một ví dụ về phong tục được không? Mai say, my family has this custom of eating dinner at 7 p.m. sharp. Thưa cô, gia đình em có phong tục là ăn tối vào lúc 7 giờ đúng. Really? Thật vậy sao? Yes, we have to be at the dinner table on time. Vâng, và cả nhà đều phải ở bàn ăn đúng giờ. That's interesting. How about tradition, Phong? Thật là thú vị. Thế còn truyền thống thì sao, Phong? Em có thể lấy ví dụ không? Phong says, we have a family tradition of visiting the pagoda on the first day of every lunar month. Bạn Phong nói rằng là cả nhà bạn có một truyền thống gia đình, đó là đến chùa vào ngày đầu tiên của tháng âm lịch. You're kidding. Bạn có vẻ nói chưa đúng không? No, we follow this tradition of generation. Không, cả nhà tớ đã theo truyền thống này qua nhiều thế hệ rồi. You've mentioned family, but what about social custom and tradition, Nick? Các em đã đề cập đến gia đình, vậy còn những cái truyền thống rồi những phong tục của xã hội thì sao hả Nick? Well, in the UK there are lots of custom for table manners. Vâng ạ, ở Anh thì có rất nhiều những cái phong tục liên quan đến những cái phong cách ăn trên bàn. For example, we have to use a knife and fork for dinners. Ví dụ như chúng em phải sử dụng dao và dĩa ở cho bữa tối. Then there's a British tradition of having afternoon tea at 4 p.m. Và thêm nữa thì có một cái truyền thống của Anh, đó là uống trà chiều vào lúc 4 giờ. Sounds lovely. Now for homework, you should find information about custom and tradition. You'll be doing a mini presentation next week. Nghe thật là thú vị. Và bây giờ thì đối với bài tập về nhà, các em sẽ tìm thêm thông tin về những cái truyền thống hoặc là những cái phong tục thêm nữa. Và các em sẽ có những cái bài thuyết trình nhỏ vào tuần tới nhé. That is a conversation between teachers and some students about custom and tradition of family and society. Và phần vừa rồi chính là một bài hội thoại giữa giáo viên và các bạn học sinh về những cái phong tục và truyền thống của gia đình và xã hội nữa. And now,
For part A, you should find the words or phrases that means. Bây giờ trong phần A này các em sẽ tìm các từ và các cụm từ có nghĩa như sau. 1. Agreed. 2. Grandparents, parents and children. 3. Totally correct. 4. Exactly on time. 5. Relating to human society. And 6. A polite way of eating at dinner table. And now you gotta look at the text again and answer the question. Bây giờ các em hãy cùng xem lại bài hội thoại vừa nãy và tìm các cụm từ có nghĩa tương đương với các từ hoặc cụm từ ở đây và điền vào cột bảng thứ 2 này nhé. And after that, you can check the answer to see that you find the correct words or phrases. Và sau khi đó thì các em sẽ cùng kiểm tra với cô xem rằng chúng mình đã tìm được các từ hoặc cụm từ đúng chưa nhé. Number 1, agreed. Động từ agreed có nghĩa là quá khứ đơn của động từ agree. Agree có nghĩa là đồng ý và chúng ta sẽ xem là từ nào cũng có nghĩa là đồng ý trong bài nhé. Ra đi accepted, đó nghĩa là động từ accepted là quá khứ accept, nghĩa là được chấp nhận hay được đồng ý, được thống nhất đều là một nghĩa. Grandparents, parents, children, ông bà, bố mẹ và cháu đều thuộc các thế hệ đúng không nào? Và trong bài có một từ chỉ thế hệ đó chính là từ generation, các thế hệ. Totally correct, hoàn toàn đúng. Cụm nào trong bài ạ? Đó chính là spot on, hoàn toàn đúng ạ. Khi mà chúng ta nói là totally correct thì các em có thể thay thế bằng cụm spot on. Next, exactly on time, đúng giờ, rất đúng giờ đúng không ạ? Chính xác về mặt giờ giấc thì chúng ta gọi là sharp. Đúng 7 giờ chẳng hạn sẽ có từ sharp, 7 p.m. sharp đúng không ạ? Or is relating to human society, liên quan đến xã hội con người thì chúng ta có cụm gì ạ? Social. Social này là chính là tính từ của từ society, là thuộc về xã hội. Next, number 6, a polite way of eating at the dinner table. Một cái phong cách rất là ăn uống lịch sự khi mà ngồi trên bàn thì chúng ta có cụm từ gì ạ? Table manner, đó là phong cách ăn uống lịch sự trên bàn. And that is the way we finish part A. Now we're gonna move to part B, true or false. Bây giờ chúng ta sẽ đến với nhiệm vụ tiếp theo, đó là tìm phần true hay false nhé. We have 4 sentences here. You're gonna decide that is this sentence true or false. Có 4 câu ở đây, các em cùng đọc và xem rằng câu này là đúng hay sai nào. 1. Nick's explanation of custom and tradition is correct. 2. All families have custom and tradition. 3. In the UK, there's a tradition of having afternoon tea. And 4. In the UK, there is no accepted way of behaving at the dinner table. Now, you can refer back to the conversation to see these sentences are true or false. Đối với phần này, các em cần phải đối chiếu lại với bài thông tin trong bài hội thoại thật là kỹ và quyết định xem rằng câu này đúng hay sai. Now, let's take a look back at the conversation. Bây giờ hãy cùng nhìn lại trong bài hội thoại nhé. Nick's explanation of custom and tradition is correct. Cái giải thích của bạn Nick về phong tục và truyền thống là hoàn toàn chính xác. Chúng ta xem ở chỗ nào đã nói lên điều đó. Here they say, in my opinion, Nick explained, and then teacher say yes, spot on. Khi mà bạn Nick đưa ra ý kiến của mình về custom và tradition, phong tục và truyền thống, thì người giáo viên đã nói rằng yes, spot on. Điều đó có nghĩa là đáp án của bạn là đúng, lời giải thích của bạn là đúng. So, number 1 is true. Vì thế câu 1 là đáp án true. Number 2, only families have custom and tradition. Chỉ các gia đình mới có phong tục và truyền thống thôi. Câu này là đúng hay sai? Chúng ta sẽ cùng xem nhé. Teacher say, you've mentioned family. Giáo viên nói là các em đã đề cập đến những cái phong tục và truyền thống của gia đình. What about social custom and tradition? Và thế còn những cái phong tục truyền thống của xã hội thì sao? Vậy là ngoài phong tục của truyền thống của gia đình còn có cả xã hội nữa. Vì thế chúng ta có đáp án là false. Câu số 2 là sai. Number 3. In the UK, there's a tradition of having afternoon tea. Ở Anh thì có một cái phong tục đó là uống trà chiều. Let's see, hãy cùng xem nhé. Nick shared that
In UK, there is British tradition of having afternoon tea at 4 p.m. Bạn Nick có chia sẻ rằng ở Anh có một cái truyền thống đó là họ sẽ uống trà chiều vào lúc 4 giờ. So, number 3 must be true. Vì thế câu 3 chắc chắn là một đáp án đúng. Now, move 4. In the UK, there is no accepted way of behaving at the dinner table. Ở Anh thì không có một cái quy ước, quy chuẩn nào được chấp nhận về việc là cách chúng ta cư xử ở bàn ăn tối. Chúng ta sẽ xem là thông tin này là đúng hay sai nào. Here they say there are customs for table manners. Và ở đây trong bài thì bạn Nick có nói rằng là ở Anh thì hoàn toàn có những cái quy ước về việc là hành vi của chúng ta trong bữa tối, đúng không ạ? Ví dụ như là gì? Chúng ta phải sử dụng dao, dĩa này cho bữa tối, đúng không ạ? Và vì thế câu số 4 là chắc chắn sẽ là một đoán sai, false. So we have number 1, 2, number 2, that is false, number 3, true, and number 4, false. Và chúng ta có 2 câu đúng và 2 câu sai. And now we're gonna move to part C, answer the question. Hãy đến với phần C nhé, phần trả lời câu hỏi. We have 5 questions. Let's read the question. Bây giờ hãy cùng đọc câu hỏi này và sau đó chúng ta sẽ trả lời nhé. 1. What is my family's custom? Number 2. How does Nick feel when Phong talks about one of his family tradition? Number 3. What is the similarity between a custom and a tradition? Number 4. What is the difference between them? And number 5. What should the students do for homework? And now you can refer back to the conversation and answer the question. Và để có thể làm được phần này thì cô nghĩ rằng các em cũng nên đối chiếu lại với thông tin trong bài hội thoại để đưa ra những câu trả lời chính xác nhất. Look, hãy cùng xem nào. Question 1. What is my family custom? Phong tục của gia đình nhà bạn Mai là gì? Let's see. Mai say, my family has this custom of eating dinner at 7 p.m. sharp. Nhà bạn có một cái truyền thống phong tục đó là ăn tối vào lúc 7 giờ. So we have the answer like this. Vì thế chúng ta sẽ có câu trả lời như sau ạ. Her family has this custom of eating dinner at 7 p.m. Và chúng ta phải chuyển đổi thành từ her family thay thế cho my family. Next, number 2. How does Nick feel when Phong talks about one of his family tradition? Bạn Nick cảm thấy thế nào khi mà bạn Phong nói về các truyền thống gia đình của mình? When Phong say about his family tradition of visiting the pagoda on the very first day of every lunar month, Nick say, you are kidding. Chúng ta hiểu câu này như sau. Khi bạn Phong nói về truyền thống là được đến cả thăm chùa vào ngày đầu tiên của một tháng âm lịch mới thì bạn Nick có phản hồi là you're kidding, nghĩa là bạn đùa, tức là bạn ấy cảm thấy rất là khó hiểu, hoặc là khác là bạn ấy ngạc nhiên với cái thông tin mà bạn Phong đã chia sẻ. Vì thế chúng mình sẽ có thể chia sẻ câu trả lời như sau. He feels surprised. Bạn thấy rất ngạc nhiên với cái câu trả lời về phong tục truyền thống của nhà bạn Phong. Next, number 3. What is the similarity between the custom and the tradition? Vậy thì cái sự tương tự, cái sự giống nhau giữa một cái phong tục và một truyền thống là gì? Chúng mình sẽ cùng xem nhé. Nick say, in my opinion, custom is something that has been an accepted way, and tradition is something that is special and passed down through generation. Thứ nhất là phong tục thì được hiểu là những cái hành động, những cái sự việc mà đã được người ta chấp nhận quy ước, quy chuẩn rồi, thống nhất như vậy rồi. Còn tradition là một cái truyền thống thì nó phải hơi đặc biệt một chút và nó được truyền qua các thế hệ khác nhau. So we have the answers like this. They pass through generation and develop over time. Nhưng có lẽ điểm chung là những cái phong tục và những truyền thống này thì đều được giữ gìn qua các thế hệ và nó còn được phát triển hơn nữa qua thời gian. Number 4, the difference between them. Thế còn sự khác biệt giữa chúng thì sao ạ? Let's see. The difference here. Custom is such a way of doing things. Tradition is special and passed down through generation. That is the way that is differ from each other. Và đó chính là cái cách mà chúng khác nhau, đúng không ạ? Phong tục thì là những quy ước được mọi người thống nhất khi mà chúng ta làm một việc gì đó. Còn truyền thống thì phải đặc biệt này,
và được truyền qua các thế hệ khác nhau. And number 5, what should a student do for homework? Và trong bài học thì có thông tin về việc là bài tập về nhà của các bạn là gì. Teacher say, for homework, you should find information about custom or tradition. So, we have the answers like this. Giáo viên thì nói rằng là các em sẽ phải tìm thêm thông tin về một cái truyền thống hoặc một phong tục. Và chúng ta sẽ thấy thêm câu trả lời là gì ạ? They should find more information about custom or tradition. And we just finished the question 5. And now we just finished answering the question. We're gonna move to part D. Bây giờ hãy đến với phần D nhé. You're gonna find the sentences in the conversation and fill in the missing words. Chúng ta sẽ phải làm gì trong phần này đây? Các em sẽ cùng tìm lại các câu mà đã xuất hiện trong bài hội thoại vừa nãy. Và nhiệm vụ các em là thấy rằng các câu này đang bị khuyết những chỗ cần phải điền từ vào đây. Và chúng ta sẽ xem đó là từ gì nhé. But first, let's read. Hãy đọc thế nào. 1. We be at the dinner table on time. And 2. You find information about a custom or tradition. Ok, bây giờ các em đã nhìn thấy những cái dữ liệu, đó là những cái cụm từ hoặc là câu như thế này, và chúng ta sẽ đối chiếu lại trong bài hội thoại để tìm xem là hai chỗ được gạch chân, chỗ khuyết từ này chúng ta sẽ điền từ gì vào để lấp đầy nó nhé. And then you're gonna check answers with me. Hãy cùng kiểm tra xem nào. We be at the table dinner on time. So the words we need to fill in is have to. Và ở câu 1 thì thấy we rồi đúng không ạ? Thấy be at the dinner table on time rồi thì chúng ta chỉ có điền từ have to và thôi. Và câu này có nghĩa là chúng tôi phải vào bàn ăn tối vào lúc 7 vào đúng giờ. Number 2, you find information about custom or tradition. Lại là you đúng không ạ? Chúng ta thấy chỗ nào có chữ you ạ? Here, you find information đây ạ. Tìm thông tin về một phong tục, một truyền thống, đấy thấy rồi. Và chúng ta thấy rằng từ khuyết chính là từ should. Vì thế chúng ta sẽ điền từ should vào câu 2. Từ should có nghĩa là nên. And now we're gonna move to task 2. In task 2, you're gonna match the pictures in the following slides with the custom and tradition here. Và trong phần nhiệm vụ số 2 này, các em sẽ làm gì? Chúng mình sẽ cùng nối các cái cụm từ chỉ custom là phong tục quy ước và những cái truyền thống xuất hiện ở đây. Chúng ta có 8 phong tục truyền thống ở đây đúng không ạ? Và các em sẽ nối với những cái bức tranh ở những slide sau để xem rằng là những cái phong tục truyền thống nào, các cụm từ này được thể hiện trong các bức tranh đó. But let's read the custom and tradition. Hãy cùng đọc các phong tục và các truyền thống này nhé. 1. Smiling to accept a compliment. Smiling to accept a compliment. Cười để khi nhận được một lời khen. B. Number 2. Worshipping ancestors. Worshipping ancestors là thờ cúng tổ tiên. 3. Wrapping gifts in colorful paper. Wrapping gifts in colorful paper. Đóng gói hay bọc quà ở trong những giấy màu sắc. 4. Having lunch together on the second day of Tết. Having lunch together on the second day of Tết. Ăn trưa cùng nhau vào ngày thứ 2 dịp Tết. 5. Placing the chopstick on top of the rice bowl when finishing a meal. Placing the chopstick on top of the rice bowl when finishing a meal. Nghĩa là đặt đũa trên bát cơm khi mà chúng ta đã ăn xong bữa cơm của mình. 6. Children in the family standing in a row to greet the guests. Children in the family standing in a row to greet the guests. Trẻ em thì xếp hàng để có thể chào đón khách. 7. Wearing áo dài on special occasion. Wearing áo dài on special occasion. Mặc áo dài trong những dịp đặc biệt. And 8. Giving children lucky money at Tết. Giving children lucky money at Tết có nghĩa là đưa cho trẻ em những cái đồng tiền may mắn, những cái tiền lì xì vào dịp Tết đúng không nào? And now we're gonna see the pictures. Bây giờ hãy cùng quan sát các bức tranh nhé. We have 2 slides each pictures. Các em sẽ có 2 slide về cái 8 bức tranh khác nhau. Chúng ta sẽ cùng nối bức tranh đầu tiên ạ, bức tranh A. That is the children in the family. They are standing in a row to greet the guests. Right?
Ở trong bức tranh thì có các bạn nhỏ trong gia đình đang xếp hàng để chào đón khách đến thăm. B. That is giving children lucky money. B chính là cho trẻ tiền lì xì. C. That is smiling to accept a compliment when someone say your dress is beautiful. Và đây chính là cười để nhận một lời khen khi mà ai đó khen là váy của bạn đẹp quá chẳng hạn. And D. That is wrapping gifts in colorful paper. Cuối cùng là bọc quà trong một cái giấy sắc màu. Next, we have pictures of áo dài. Gia đình wearing áo dài on special occasion. Ở đây là mặc áo dài trong những dịp đặc biệt ạ. F. That is placing the chopstick on top of the rice bowl when finishing meal. Đây là đặt đũa trên bát khi mà chúng ta đã ăn xong bữa cơm của mình. G. That is worshipping ancestors. Ở đây chính là bức tranh thể hiện là cái sự thờ cúng tổ tiên của truyền thống theo gia đình Việt Nam. H. That is having lunch together on the second day of Tết. Đây là bức tranh mà cả nhà ăn trưa cùng nhau vào ngày thứ hai mùng 2 Tết, đúng không ạ? And that is the way we match the pictures with the tradition and custom. Và vừa rồi chúng ta đã vừa nối, hoặc là nói cách khác, các em đã cùng viết những dòng custom, chỉ phong tục và truyền thống, để miêu tả những cái phong tục và truyền thống trong cái bức tranh đó. And now, just bring me to the end of my talk. Thank you for studying with me. I would like to say goodbye and see you in the next video. Cảm ơn các em đã cùng học bài với cô. Hẹn gặp lại các em ở trong video tiếp theo nhé. Goodbye. Khóa học VietJack, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của VietJack.